Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 275, ngay khi đám người dị vực xuất hiện, bọn chúng đã lập tức lấy mạng người của nhân tộc, ép họ phải mở cổng thành đầu hàng. Bởi vậy rất nhanh, ở dưới tường thành, nhìn thấy đại quân triệu người đang rầm rộ áp sát, nhóm người Kim Thái Quân ngay lập tức đã bị dọa cho khiếp vía. Tuy nhiên, dị vực lại không chọn cách trực tiếp khai chiến ngay mà kiêu ngạo đưa ra một điều kiện giao dịch. Nếu phía đế quan chấp nhận giao ra Thạch Hạo và chiếc dương ngũ mục, dị vực sẽ lấy danh nghĩa của Bất Hủ Chi Vương để lập lời thề rằng trong vòng vạn năm tới họ sẽ không tấn công đế quan, bằng không bọn chúng sẽ tiến hành huyết tẩy toàn bộ nơi này. Trước tình thế đó, một số người vẫn kiên định coi Thạch Hạo là anh hùng của đế quan. Họ khẳng định dù có chuyện gì xảy ra cũng quyết không giao cậu ra, đồng thời sẵn sàng bày ra tư thế quyết tử chiến với đại quân dị vực bất cứ lúc nào. Thế nhưng, phe đầu hàng do Kim Thái Quân đứng đầu thì hoàn toàn ngược lại. Họ vô cùng tán thành việc giao nộp Thạch Hạo cho dị vực. Có điều, Kim Thái Quân đã đề xuất một thỏa thuận khác. Đế quan sẽ chỉ giao nộp một mình Thạch Hạo, còn chiếc dương gỗ mục thì họ giữ lại để tiếp tục nghiên cứu. Khi một vị vô địch giả của đế quan lên tiếng cố gắng khuyên ngăn, Kim Thái Quân liền tiết lộ một thông tin nội bộ chấn động. Bà ta cho rằng chỉ cần dị vực chịu dừng tay không tấn công đế quan trong thời gian ngắn thì cục diện chắc chắn bại của đế quan hoàn toàn có thể được đảo ngược. Mặc dù lời nhảm nhí của Kim Thái Quân chẳng ai rõ thực hư ra sao, nhưng cuối cùng bà ta vẫn thuyết phục được vài vị vô địch giả của đế quan đồng ý. Không chỉ vậy, Kim Thái Quân còn đạt được sự đồng thuận với phía dị vực để đổi lấy 500 năm hòa bình cho hai giới. Hành động này khiến đám người Tào Vũ Sinh và Thanh Y vô cùng bất mãn và lên tiếng phản đối. Thế nhưng, mụ già yêu quái Kim Thái Quân chẳng những không nghe mà còn định ra tay với họ, đồng thời vênh hoang tuyên bố rằng nếu có thể đổi lấy hòa bình cho hai giới thì ngay cả kim triển bà ta cũng sẽ không ngần ngại giao ra. Bọn người Tào Vũ Sinh đều biết thừa Kim Thái Quân chỉ giỏi nói mồm, nhưng vì thân phận thấp kém, họ hoàn toàn bất lực và không thể thay đổi được quyết định này. Ngay lúc đó, một sự trớ trêu đã xảy ra, trong khi đám người Kim Thái Quân chỉ mong Thạch Hạo mau chóng đi tới cửa tử, thì phía dị vực lại tỏ ra vô cùng mến mộ tài năng của cậu. Họ hứa hẹn rằng nếu Thạch Hạo chịu gia nhập dị vực, cậu sẽ được phép tự lập nên một tộc riêng biệt tại đây. Với thiên phú và thành tựu của Thạch Hạo, việc vượt qua vương tộc trong tương lai là điều chắc chắn. Ai có thể ngờ rằng kẻ địch dị vực lại dành cho Thạch Hạo một sự đánh giá cao đến vậy. Sau khi tận mắt chứng kiến sự thối nát của Cửu Thiên Thập Địa, đám người Tào Vũ Sinh chỉ biết cay đắng khuyên Thạch Hạo hãy tự đưa ra quyết định cho bản thân, và dù cậu chọn thế nào đi nữa, họ cũng sẽ vô điều kiện ủng hộ. Về phần mình, Thạch Hạo đau lòng tự giễu một phen, cậu vừa mới lập nên chiến công hiển hách cho đế quan, vậy mà giờ đây lại bị chính nơi mình bảo vệ xem như một quân bài để mặc cả. Ngay vào khoảnh khắc này, cậu mới rốt cuộc hiểu ra lý do vì sao Cửu Thiên lại có những cấm khu chọn cách ẩn giật, tuyệt đối không màng thế sự. Cậu tự hỏi nếu bản thân đến dị vực mà may mắn không chết, thì sau này sẽ trở về với thân phận gì đây? Có lẽ cục diện tốt nhất đối với cậu lúc này là tự lập nên một cấm khu cho riêng mình. Dù không biết thông tin của Kim Thái Quân là thật hay giả, Thạch Hạo vẫn chấp nhận lấy tính mạng của mình để đổi lấy một tia hy vọng sống cho đế quan. Ngờ đâu, phe đầu hàng nhìn thấy vẻ tự giễu của Thạch Hạo lại mặt dày tỏ ra đại nghĩa lẫm nhiên, quay sang chỉ trích cậu một trận lôi đình. Họ cho rằng Thạch Hạo không được phép ghi hận đế quan, sự xuất hiện của đám hề nhảy nhót này càng làm cho lòng Thạch Hạo thêm phần chua xót. Tuy nhiên, cậu vẫn quyết định một mình lên đường sang dị vực. Trước khi đi, Thạch Hạo đã dùng toàn bộ điểm chiến công của mình để xá miễn mọi tội danh cho thạch tộc đang ở trong đế quan. Cậu cũng gửi gắm tâm nguyện rằng nếu bản thân có bỏ mạng ở nơi đất khách, hy vọng thi cốt của mình sẽ được đưa về chôn cất tại Cửu Thiên Thập Địa. Lúc bấy giờ rất nhiều người đã tình nguyện muốn đi theo Thạch Hạo sang dị vực để sau này có thể tự tay đưa di cốt của cậu trở về cố hương. Thế nhưng Thạch Hạo lại thẳng thừng chỉ đích danh lựa chọn Kim Triển đi cùng. Sắc mặt của người Kim gia và Kim Triển lúc đó lập tức trở nên vô cùng khó coi. Trước đó họ còn mạnh miệng tuyên bố có thể giao ra Kim Triển, vậy mà giờ đây lại quay ngoắt sang chỉ trích Thạch Hạo là quá xem trọng bản thân. Thạch Hạo bị đám hề này làm cho dở khóc dở cười, nhưng cuối cùng cậu vẫn quyết định một mình lên đường là đủ. Cậu cười lớn một tiếng rồi dứt khoát quay người bước đi về phía dị vực, không quên để lại câu nói đầy bi tráng quát: Nam nhi đi bốn phương, nơi nào không phải là nhà, bỏ mạng ở đâu thì chôn ở đó, thanh sơn trong thiên hạ đều như nhau. Nói rồi, Thạch Hạo cứ như vậy bị phản bội và đi tới dị vực. Trước khi đi, cậu đã để lại Đại La Kiếm Thai, Lôi Đế Giáp Trụ cùng nhiều bảo cụ hộ thân khác cho mọi người. Thậm chí cậu còn định tự tay chém đứt ấn ký nguyên thần của chính mình để ngăn không cho Thập Hung Bảo Thuật lọt vào tay quân địch. Chứng kiến cảnh tượng quá mức bi tráng đó, ngay cả chí tôn của dị vực cũng không nỡ nhìn tiếp, liền ra tay thi triển phong thần thuật mạnh nhất để giúp Thạch Hạo phong ấn lại thức hải của mình. Ai có thể ngờ được một vị chí tôn phương đại địch lại có thể suy nghĩ chu toàn cho Thạch Hạo đến thế. Nhìn bóng hình cậu rời đi, Tiểu Thỏ Tử và Thanh Y chỉ biết khóc nghẹn ngào, nhưng lúc này Thạch Hạo đã không còn đường lui nữa rồi. Cậu đưa mắt nhìn các đồng đội của mình lần cuối, trong tâm trí liên tiếp hiện lên bóng hình của những người thân thuộc, từ tộc trưởng của gia tộc Thạch Thôn cho đến Phụ Mẫu, Liễu Thần và Tiểu Tháp. Cuối cùng ánh mắt của cậu dừng lại ở cánh rừng hỏa tang xa xôi, nơi có một cô gái vẫn ngày đêm chung thủy đợi cậu trở về. Thế nhưng năm này qua năm khác, Thạch Hạo vẫn bắt vô âm tín. Hỏa Linh Nhi từ một thiếu nữ thanh xuân, cơ thế dần lão hóa thành một bà lão tóc bạc da mồi. Dẫu vậy, nơi cửa miệng nàng vẫn luôn khẽ khàng tiếng hát:
Hái dâu tây, sương chiều đậm áo ta, hỏa tang đã ngập tràn chân trời, không biết khi nào là ngày về, đợi đến khi hoa hỏa tang rụng xuống, ta cũng sẽ ra đi. Khi những ký ức cuối cùng khép lại, Thạch Hạo không còn ngoảnh đầu nhìn lại nữa. Cậu bước thẳng vào truyền tống trận, hiên ngang tiến vào đại quân dị vực, tiện tay vung ngọn hắc sắc chiến mâu, cậu một mình hoành tảo tứ phương, tả xung hữu đồ giữa vòng vây của triệu quân thù. Dù kiên cường chống trả, cuối cùng cậu vẫn bị chí tôn dị vực ra tay bắt sống một cách dễ dàng. Cùng lúc đó ở phía bên này, bọn người Thanh Y đã tìm gặp được đại trưởng lão để khẩn cầu ông ra tay cứu giúp Thạch Hạo. Tiếp theo đây, đại trưởng lão sẽ xuất thế, một kiếm chém bị thương Kim Thái Quân, rồi một mình một ngựa xông thẳng vào trận địa quân thù, liên tiếp lấy mạng nhiều vị chí tôn của phương dị vực. Các bạn có đón chờ trận đại chiến tiếp theo không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.